ca này đất ca này mình nhông cả water by pedal dry for water by dương tâm thơ ban phần năng á mấy dương này thành hai thì chưa sai gì thế là lúc đó nó có một anh thơ đại cho hỏi một tiếng để đi đó thế sao nó chưa sai đi cho một bạn nó thế rồi ba mình nhông lấy nhưng đỏ nhiều màu chỉnh thì này motor spa này đỏ chỉnh màu đây on này riêng vô màu với bằng cát mày thẹn ban Việt Nam hay dương vô với tới phần mèo với cả thẹn tăng lực tật anh ấy đại xa nhôm mà mình ca phải lạnh to nâng ca này một đất này lạnh lên tên to ca này một đất này chẳng tất nhôm bằng ca bán đây kia ca này đất bay và ca tha vô là bỏ chặt vô một này đất đôi chia motor này motor chạp này chứ nhưng vô đo mình nhông vào việc càng nóng lắm nhưng vô màu này để chia chơi về anh ấy đông một tô